Bài thơ chúc mừng sinh nhật câu lạc bộ yêu thơ Facebook Thanh Hóa, tác giả Mai Thị Lịch Hồng, diễn ngâm Mạnh Hùng, biên tập video ông già nhà quê Trịnh Ngọc Dung. Sinh nhật Trang em không về được, lòng bộn bề thầm ước gặp anh. Cùng về thăm bãi biển xanh, Sầm Sơn sóng vỗ long lanh giọt chiều. Ngày sinh nhật vạn điều cầu chúc, trang thơ tình Facebook quê hương. Sinh nhật vui vẻ yêu thương, bạn bầu từ khắp bốn phương tụ về. Từ miền núi Sơn Khê Yên Bái, Hồ Thác Bà tê tai mưa rơi, bao nhiêu nhung nhớ đầy vơi, tháng tư lỡ hẹn nói lời cảm thông. Hẹn gặp nhé tuổi hồng năm mới, em sẽ về vui với hội thơ. Cùng anh lên núi mộng mơ, bên hòn trông mai họa thơ gieo vần. Về thăm lại hang thần làng ngọc, ngắm cá tiên bơi dọc suối xanh. Ai về dự hội sứ thanh, điệu xòe em mua để dành hội.